Đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Gió nổi lên Lũng Tây, đã xác định Đặng Luân, nam chính còn lại vẫn chưa xác định, sang năm khai máy, Đặng Luân và Lý Thấm đúng là bạn bè nhưng không yêu đương. Mấy năm trước buộc lấy couple khiến Đặng Luân có chút mệt mỏi, anh ấy còn có chút sợ sao tác couple. Đặng Luân và Lý Thấm thuộc về một đoàn đội của công ty, việc phòng làm việc sử dụng nghệ sĩ của mình làm hình nền là chuyện bình thường. Đặng Luân đầu năm sau sẽ tiến vào đoàn phim Gió nổi lên Lũng Tây, lần này bị đẩy lên hot search là có người sau lưng cố ý hack, dùng xịt căng đan yêu đương để dẫm danh tiếng của hai người. Bộ phim tranh thiên hạ tìm Dương Dương đóng vai nam chính, nhưng phía Dương Dương vẫn luôn kéo dài không ký vào hợp đồng. Điều này khiến cho đoàn phim rất gấp gáp, hiện giờ đoàn phim đã vội vàng khai máy, muốn toàn bộ nam nữ chính đều phải chắc chắn cho nên đã không còn cân nhắc đến Dương Dương nữa. Gần đây cố gắng tìm đến Đặng Luân, mà lịch trình của Đặng Luân hiện tại đang trống cho nên rất có thể cậu ấy sẽ đồng ý với đoàn phim, ra diễn nam chính của tranh thiên hạ. Cặp đôi Trần Tình Lệnh Tiêu Chiến Vương Nhất Bác cũng giống như Chu Nhất Long và Bạch Vũ, cặp diễn viên chính trong Trấn Hồn. Cả hai hiếm khi hợp tác hay thậm chí xuất hiện cùng nhau kể từ sau khi kết thúc quảng bá cho bộ phim. Gần đây, có tin đồn chỉ ra rằng Vương Nhất Bác đã cố tình tránh né việc gặp Tiêu Chiến trong sự kiện. Cụ thể, trước khi sự kiện diễn ra, nam ca sĩ diễn viên đã gửi đến Tiêu Chiến một thỏa thuận, nếu Tiêu Chiến tham gia sự kiện, Vương Nhất Bác sẽ không đi và ngược lại, để đảm bảo rằng cả hai sẽ không chạm mặt nhau tại đây. Thông tin này càng trở nên chắc nịch khi ở giải Kim Ưng năm nay, Vương Nhất Bác chỉ một mình đến tham dự sự kiện, trong khi Tiêu Chiến vốn là một nghệ sĩ đang được chú ý với lượng lớn người hâm mộ lại bặt vô âm tín. Mặc dù vậy, nhiều người hâm mộ vẫn tỏ thái độ bênh vực Vương Nhất Bác, cho rằng anh không phải người như vậy. Fan chỉ ra rằng dù là người ít nói và không muốn bộc lộ nội tâm của mình, Vương Nhất Bác vẫn rất quan tâm đến đồng nghiệp. Hơn nữa, tại một lễ trao giải năm ngoái, bức ảnh Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến đứng chung một khung hình cho thấy cả hai vô cùng thân thiết. Ngược lại, Tiêu Chiến mới là người có hành vi né tránh, không muốn giao tiếp bằng ánh mắt và ngôn ngữ với Vương Nhất Bác. Vogue phim gần đây đã tung ra hình ảnh báo trước của Châu Tấn và Vương Nhất Bác, Lý Băng Băng và Chu Nhất Long. Thật ra trang bìa tạp chí này, nếu chỉ một mình Chu Nhất Long hay Vương Nhất Bác thì không thể lên được, phía tạp chí mời họ chủ yếu là vì coi trọng sức mua của fan. Không thể không nói, phía tạp chí rất thông minh, làm như vậy có thể tránh được sự giao chiến trực diện của hai người địa vị cao là Châu Tấn và Lý Băng Băng, lại có thể tranh thủ được lưu lượng của Chu Nhất Long và Vương Nhất Bác battle với nhau để thu về lượng tiêu thụ, có thể nói là một công đôi việc. Thế nhưng phía tạp chí làm vậy cũng giống như âm thầm gây xích mích, có thể hai nhà Chu Nhất Long và Vương Nhất Bác sẽ xé một trận. Fan Vương Nhất Bác bày tỏ hàng dự trữ của tạp chí Vogue phim có 160.000 cuốn chỉ đủ bán một giây, vậy nên phía tạp chí đã tăng thêm 700.000 cuốn nữa. Kim Hạn trực tiếp công bố hẹn hò là bởi vì cậu ấy ở trong giới lâu như vậy mà vẫn không đi lên con đường lưu lượng được, cho nên yêu hay không yêu đối với cậu ấy mà nói thì không quan trọng. Fan của cậu ấy sẽ không để ý đến vấn đề này, có điều thừa nhận yêu đương lần này còn có mục đích khác là trước cậu ấy nhiều lần bị chụp được hành vi quyến rũ, dụ dỗ mỹ nữ. Vấn đề tình cảm của cậu ấy thực sự rất phức tạp, cho nên thừa nhận yêu đương cũng là cách tẩy trắng những tin tức tiêu cực trước đây. Trong giới Kim Hạn là lãng tử có tiếng, chẳng qua flop nên không ai chú ý mà thôi. Gần đây khi quay phim với Bành Tiểu Nhiễm, cậu ấy thường xuyên chọc ghẹo nhà gái. Tài Tinh bắt đầu nhìn ra cậu ấy muốn có mối quan hệ vợ chồng ở đoàn làm phim, quay xong thì ai về nhà lấy, nhưng Bành Tiểu Nhiễm không những không đáp lại, còn đem chuyện trước khi Kim Hạn đóng cảnh hôn hút thuốc làm ầm lên. Việc này khiến khắp nơi diss Kim Hạn tố chất kém, Trần Tinh Húc thật bạc tình. Trước đó mới ở bên một nữ diễn viên, vào đoàn phim khác liền cắt đứt liên hệ với người cũ. Nữ diễn viên không cam lòng chạy tới đoàn phim hỏi anh ấy nhưng bị anh ta vặn lại nói hai bên không có quan hệ, vì sao cứ mặt dày đeo bám anh ta. Hôm lễ trùng dương của Trung Quốc tức vào ngày 9 tháng 9 âm lịch, Tiêu Chiến bất ngờ xuất hiện trên đài Trung ương CCTV3 để biểu diễn ca khúc Ngôi sao sáng nhất bầu trời đêm. Sự góp mặt của anh khiến người hâm mộ lẫn dư luận vô cùng bất ngờ, vì rằng trước đó, ngay cả fan cũng không hề biết nam diễn viên sẽ tham gia chương trình này. Sự xuất hiện của Tiêu Chiến đã làm dấy lên cuộc tranh luận sôi nổi trong cộng đồng mạng, dẫn chứng thể hiện rõ nhất điều này được phản ánh qua con số rating, lượt xem của chương trình. Ngay khi Tiêu Chiến bước ra sân khấu, số lượng khán giả xem đài đạt đỉnh điểm cao nhất trong đêm hôm đó. Ngoài ra, từ khóa liên quan đến màn biểu diễn của Tiêu Chiến cũng ngay lập tức chiếm trệ trên top 2 hot search. Sau sự cố kia, khi tất cả đều quay lưng lại với nam diễn viên thì đích thân đài Trung ương CCTV lại mở rộng vòng tay chào đón anh. Triệu Lộ Tư ký hợp đồng hợp tác với Đằng Tấn. Cô ấy đã đổi đoàn đội, dù không thể tự chọn phim như trước nhưng tài nguyên sẽ không ngừng tới tay. Dương Dương không diễn Thả Thí Thiên Hạ nữa.
đoàn phim đang tìm đến Tiêu Chiến và Đặng Luân, rất nhiều các blogger đồng loạt đăng tải hình ảnh Tiêu Chiến và Triệu Lộ Tư chung khung hình và đặt câu hỏi có cảm giác couple không? Có đẹp đôi hay không? Diễn viên chính phim truyền hình Chu Nhan có thể là Tiêu Chiến, có fan Tiêu Chiến đăng bài thông báo, khuyên bảo fan nên chuẩn bị tinh thần vì có thể bộ phim tiếp theo của Tiêu Chiến là phim cổ trang Chu Nhan. Chu Nhan được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Thương Nguyệt, do Đằng Tấn sản xuất. Nội dung, đây là một thiên tình sử huyền huyễn đầy hào hùng và vô cùng tráng lệ của Chu Nhan. Chu Nhan nàng vốn là quận chúa độc xích chi thuộc vương triều Không Tang, một mối hôn sự được định sẵn và nàng lựa chọn rời bỏ nó. Từ đây trên hành trình của Chu Nhan, gặp phải thời ảnh vị đại thần cai quản núi Cửu Nghi cũng là thái tử của vương triều Không Tang. Nữ chính được rumor là Angelababy. Hiện tại đoàn đội Tiêu Chiến ngoài việc không còn danh tiếng gì với người qua đường thì còn đắc tội với một nhóm người trong nghề.